Chào bạn, có một khán giả có bí mình nói về một vấn đề là tại sao mặc ra mất đi sự ảnh hưởng trong văn hóa Trung Hoa. Đó thực sự là một điều đáng tiếc, cũng là một vấn đề có thể giải thích tại sao kỹ thuật Trung Quốc luôn luôn lạc hậu. Có lẽ đối với một số khán giả luôn luôn có một ấn tượng chung chung là kỹ thuật của văn minh Trung Hoa luôn luôn rất là phát triển, chỉ là trong hiện đại thua phương Tây thôi. Và sở dĩ trong hiện đại thua phương Tây là vì văn minh Trung Hoa không có tư tưởng khoa học. Thật ra đó là một thần thoại chính trị, đó chủ yếu là được tạo nên bởi một nhà khoa học có tên là Joseph Needham. Ông ấy lấy nghề Trung Quốc làm vợ vì chịu ảnh hưởng của vợ, cho nên ông ấy đi nghiên cứu lịch sử Trung Quốc, sau đó phát hiện trong sử liệu Trung Quốc có nhiều kỷ lục về các loại kỹ thuật. Sau đó ông ấy viết ra một cuốn sách có tên là Lịch sử về kỹ thuật và khoa học của Trung Quốc. Trong đó ông ấy đưa ra một vấn đề cho rằng dù nghề Trung Quốc cổ đại có tạo nên nhiều cống hiến quan trọng cho sự phát triển kỹ thuật của nhân loại, nhưng tại sao khoa học và cách mạng công nghiệp không có xảy ra ở Trung Quốc? Thật ra đó là một vấn đề sai lầm, tại vì ông ấy nhận định rằng kỹ thuật của Trung Quốc vào ngày xưa rất phát triển. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn kỹ hơn thì sẽ phát hiện đó không phải là sự thật. Trong video hôm nay mình sẽ bắt đầu từ sự giải thích tại sao mặc ra mất đi sự ảnh hưởng trong văn minh Trung Hoa, sau đó dựa trên đó để giải thích tại sao kỹ thuật của Trung Quốc luôn luôn lạc hậu. Thưa quý vị, thật ra một tư tưởng được người ta ủng hộ hay không, trong đa số trường hợp đó là không liên quan với bản thân tư tưởng đó có logic hay phong phú, mà là liên quan đến không gian sinh động của những người mà ủng hộ tư tưởng đó. Mặc ra là một tư tưởng được hình thành trong thời đại chiến quốc, tổ sư của nó là Mạc Tử. Ông ấy là nổi tiếng vì hiểu biết nhiều kỹ thuật chế tạo các loại vũ khí hay cơ khí, có xây dựng một tổ chức là luôn luôn giúp đỡ nhiều chư hầu quốc phòng vệ cuộc xâm lược. Tư tưởng của Mạc Gia bao gồm một là kiêm ái, theo ngôn ngữ hiện tại là bác ái, tức là mỗi người đều là bình đẳng với nhau và nên yêu nhau như anh em. Hai là thần hiến, tức là công chức không nên được cha truyền con nối như chế độ phong kiến, không nên bị tầng lớp quý tộc độc quyền, ai nào có năng lực thì ai nấy được làm quan. Ba là phi công, tức là phản đối các cuộc chiến tranh với mục đích xâm lược. Bốn là thần tùng, tức là mỗi chư hầu quốc đều nên cùng nhau phục tùng vào một thiên tử. Năm là thiên chí, tức là ông trời có ý chí mà có thể trừng phạt những kẻ xấu và tầng thần những người tốt bụng. Sáu là minh quỷ, tức là không chỉ ông trời có thật, các loại quỷ thần cũng có thật, cũng sẽ trừng phạt những kẻ xấu và tầng thần những người tốt bụng. Đầu tiên, họ chủ trương tinh thần bác ái và phản đối quý tộc độc quyền công chức, cho nên chúng ta có thể khẳng định rằng họ là xuất thân từ giai cấp bình dân, họ không phải quý tộc. Hai, họ nhấn mạnh địa vị của ông trời và quỷ thần, cho nên chúng ta có thể khẳng định rằng trình độ văn hóa của họ không cao lắm, ít nhất là không bằng với những nho sĩ có đọc nhiều cuốn sách, cho nên họ có một tâm lý tôn giáo rất chất phác, có niềm tin rằng ông trời sẽ trừng phạt những kẻ xấu và tầng thần những người tốt bụng. Cuối cùng, họ phản đối cuộc xâm lược, nhưng ủng hộ rằng các chư hầu quốc nên cùng nhau nghe theo một thiên tử. Cho nên chúng ta có thể khẳng định rằng theo ngôn ngữ hiện đại, họ là những người theo chủ nghĩa quốc tế hay là những người ủng hộ toàn cầu hóa, tức là họ hy vọng các quốc gia không xảy ra chiến tranh với nhau, đồng thời có thể cùng nhau chấp nhận một hệ thống pháp luật. Trong ngôn ngữ hiện đại, thật ra họ hy vọng xây dựng một thị trường quốc tế mở cửa. Và xin đừng quên mất một điều là họ hiểu biết nhiều kỹ thuật chế tạo các loại vũ khí hay cơ khí, có giúp đỡ nhiều quốc gia phòng vệ cuộc xâm lược. Vì vậy, bây giờ chúng ta có thể tóm lại một kết luận là Mạc Gia là hiệp hội thợ thủ công sớm nhất trong văn minh Trung Hoa. Khi không có chiến tranh, họ di chuyển giữa các quốc gia để giúp đỡ người ta hoàn thành các loại công trình dân sự. Khi có chiến tranh, họ cũng là di chuyển giữa các quốc gia để giúp đỡ người ta hoàn thành các loại công trình quân sự. Cơ sở xã hội của Mạc Gia là những thợ thủ công, họ tất nhiên là không có nhiều thời gian đọc sách và viết bài, họ cũng không có năng lực cấu tạo một lý thuyết phức tạp và tinh tế, cho nên tư tưởng của họ rất giản dị và chất phác. Ví dụ khi họ nói rằng trên thế giới này có ông trời và quỷ thần, lý lẽ của họ là nếu không có ông trời và quỷ thần thì tại sao chúng ta có thể nhìn thấy có nhiều người cúng tế cho ông trời và quỷ thần và luôn luôn nghe thấy nhiều câu chuyện về ông trời hay quỷ thần. Bây giờ chúng ta nhìn lại, tất nhiên sẽ thấy lý lẽ của họ rất đơn giản, không có gì đáng nể. Nhưng đó không phải là nguyên nhân chủ yếu mà họ mất đi sự ảnh hưởng trong tương lai. Trong thời đại chiến quốc, Minh Tử đã có nói rằng các tư tưởng của người ta nếu không thuộc về Tào gia thì là thuộc về Mạc gia. Cho nên chúng ta có thể biết rằng trong thời đại chiến quốc,
mặc ra có sức ảnh hưởng nhiều hơn Nho giáo.